Lời đầu tiên không biết nói gì hơn, thay mặt cho các liệt anh liệt chị cũng nhân dịp đầu xuân năm mới, xin gửi tới toàn thể các vị khách quý cùng toàn thể gia đình lời chúc sức khỏe, hạnh phúc, chúc cho quý vị một năm mới an khang và thịnh vượng. Và chúng em cũng không thể quên được lời chúc, lời chào trân trọng nhất của người quan họ. Hôm nay sum họp chúc may, tình trong một khắc nghĩa dài trăm năm. Hôm nay tứ hải giao tình, tuy rằng bốn bề nhưng sinh một nhà. Thưa các quý vị, dân ca quan họ Bắc Ninh là một kho tàng vô cùng quý báu của nền nghệ thuật dân gian Việt Nam. Nếu ta đặt ra một câu hỏi là quan họ Bắc Ninh có từ bao giờ, thì cho đến nay chưa có một công trình nghiên cứu nào đến với câu trả lời rõ ràng ấy. Mà người ta chỉ biết rằng đã nhiều trăm năm rồi, những con sông thắm xanh của vùng châu thổ chủ phú này cứ trôi đi với đôi bờ hồi hè và hàng trăm làn điệu dân ca cứ vang lên trong suốt những ngày xuân. Bắc Ninh, quê hương của chúng ta, một vùng đất ngàn năm văn hiến, giàu chất thơ và lòng đầy mến khách, quê hương của những liền anh liền chỉ, nơi đã xuất xứ những làn điệu dân ca quan họ mượt mà tha thiết. Ở đó có những người con trai, con gái đẹp nét, đẹp người, đẹp cả người ăn tiếng nói. Họ yêu nhau vì nghĩa, mến nhau vì tài, say nhau qua điệu hát câu ca, để ai xa ai gần cũng đem lòng thương nhớ. Thưa quý vị, và bao giờ cũng vậy, vào đầu canh hát, người quan họ chúng em không thể quên được tục mời nước mời trầu. Qua lời ca tiếng hát của các liền chỉ cũng như truyền lời mời của gia đình, xin mời toàn thể quý vị hãy uống một chén nước và xơi một khẩu trầu của người quan họ qua câu hát. Mấy khi khách đến chơi nhà, đốt than quạt nước pha trà em mời người xơi. Trà này quý lắm người ơi, mỗi người mỗi chén cho em vui lòng. Và đầu canh hát, xin mời quý vị hãy đến với bài hát Mời nước dân ca quan họ lời cổ do Tốp Nứa thể hiện. Xin mời quý vị cùng thưởng thức và đón nghe. Hai phương rộng trời đào đất bao quân vạn.
đường. Ta giờ này trên trời mây, ta cùng đón tương lai. Tay cầm tay, ta cùng vui trên bước đường dài. Những lời hứa anh đã nói nghe từ phút giây đầu, chúng ta đã bên chung một nhà. Dẫu là khó, dẫu buồn do, ta cùng đón ngày mai. Ta từng nghe sau cơn mưa đã chia sẻ nắng lại. Những lời hứa anh đã nói nghe từ phút giây đầu, chúng ta đã bên chung một nhà. Yeah.
Các bạn, một phút thôi nên là cảm ơn mọi người.
2019 thì em rất vui. Hôm nay là một bữa gọi là nhăm nhá. Em để ngày mai em đón vợ em về đây. Hát mày gì không?
em vui lắm. Vui bởi vì không phải vì mình lấy được vợ. Đó là một niềm vui rất lớn đối với em. Hôm nay là một kỷ niệm rất đẹp đối với cuộc đời của em, của cháu, của con, của anh, của em, của các bạn. Không bao giờ quên được. Mọi người đã tốt rất nhiều thời gian, gọi là mưa gió bão bùng, đến với đây hôm nay để chúc mừng cho em. Thì bây giờ bạn Vi Nam của em sẽ hát tặng đám cưới của em một bài hát. Lòng quay qua lối nhẹ nhàng, quên đi bao phiền ưu. Em mặn lòng và mong sao em có thể từ lúc bên cạnh em yêu ai. Cả đời này anh không gặp ai.
tặng hát tặng các cụ, các ông, các bà, các bác, các cô, các chú, các anh, các chị, các bạn một cái bài mà mình cũng viết lâu rồi, cũng là kỷ niệm 10 năm ngày viết, chứ không phải 10 năm ngày cưới. Và đây là cái bài Nơi Tình Yêu Bắt Đầu. Cái bài này mới này. Cũng không hát được cao như là Bằng Kiều hay Bùi Tuấn, cho nên là Nguyên hay Nam lấy hát của anh. Sau tất cả những gì đó
thì đều là những cái điều hạnh phúc nhất, là những cái điều thật là tuyệt vời nhất. Thì là mình xin phép được hát tặng riêng cho chú rể là Thế Nguyên và cô dâu là Bích Hằng. Và ngày hôm nay thì là mình xin phép là hát tặng riêng bài này cho em, thằng em trai của mình là Thế Nguyên. Một cái bài là Sau Tất Cả. Sau tất cả, sau tất cả, chúng ta đang là hãy yêu anh và bên anh hằng nhé.
vỗ tay để cùng xin thân đúng không ạ? Yeah!
Hãy subscribe.
chương trình ngày hôm nay chứ không phải là hội giáp bàn của ngày hôm nay ạ. Mai trên tay của tôi ạ. Quên đây, quên đây các bạn nhỉ. Ok. Em có thể hát cùng anh Hà Sương ca khúc này. Chương trình vẫn đang tiếp tục nhờ anh em chúng tôi xin hát. Chuông vàng đang đi cửa